Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Hội chị em còn đang giải trí với bảng vinh dự thì Phi Phi cũng từ xa chạy tới. Nghe nói hôm nay sẽ chuyển lớp sao mà lại có nhiều người đứng ở cổng trường như vậy khiến cô có chút hiếu kỳ. Hội chị em nhanh chóng phổ cập tin tức cho Phi Phi, cũng không quên trêu chọc cô vài câu. Dĩ nhiên là khai mạc cuộc thi diễn kịch của học bá một năm một lần rồi. Mấy bài diễn này cũng không bằng cậu đâu, làm ảnh hậu không bằng Đậu Thanh Hoa thống trị đầu bảng luôn. Câu này cậu nói không có tí mâu thuẫn nào luôn, giả bộ thành công rồi đấy. Cả những cô bạn cùng lớp hỏa tiễn của Phi Phi cũng tỏ ra vô cùng ngưỡng mộ cô. Phi Phi cậu giỏi thật đấy, cậu cứ lặng lẽ học mà rất khiêm tốn. Tớ thấy tiếc khi cậu từ chối đạo diễn nổi tiếng vào học kỳ trước đấy, thì ra cậu có mục tiêu lớn là vào Thanh Hoa. Chật chật, đúng là ngầu đét. Mặc dù nhận được không ít lời khen nhưng người vừa bị hiện thực dội cho một gáo nước lạnh là Phi Phi đây vô cùng khiêm tốn nói. Tại cuối kỳ tớ may mắn thôi, mới thi tốt có chút xíu đã kiêu ngạo rồi, tới Thanh Hoa một chuyến là thấy bị vả mặt liền, ở đó quá là nhiều thần tiên luôn. Tư Kỳ tiến lại gần cô, nhìn cô từ trên xuống một lượt rồi ra kết luận, chật chật chật, Phi Phi à, mới có một mùa hè không gặp mà cậu khác trước nhiều quá. Nghe bạn mình nhận xét như vậy khiến Phi Phi khá tò mò, khác gì cả. Sao tớ không thấy nhỉ? Tư Kỳ sờ cằm suy tư, tớ cũng không nói thành lời được, tại thấy hình như người cậu này nở hơi, cử chỉ nho nhã, con người cũng khí chất hẳn lên. Có phải cậu đọc sách không? Trong sách có cái câu gì nói về cái này nhỉ? Cô bạn tóc xanh lá tên Ninh Đan vừa nghe đã nhớ ra bèn nói xen vào khai sáng cho Tư Kỳ, là trong người có thi thư ắt sẽ tỏa sáng. Phi Phi nghe vậy thì chỉ biết cười, cậu có nói quá không vậy, nếu thật sự có thay đổi, cũng không hoàn toàn là nhờ vào việc đọc sách đâu. Lần này đến phiên lớp trưởng vào bám lấy cô truy hỏi đến cùng, vậy là gì, có bí quyết gì để nâng tầm khí chất con người lên không? Tớ cũng muốn. Cái mặt này của tớ thì hết cách rồi. May ra cứu vớt được chút thân hình khí chất thôi. Trước sự tò mò của đám bạn, Phi Phi không tiết lộ ngay mà chỉ úp úp mở mở nói, đấy là cách luyện tập đặc biệt của tớ. Năm cuối rồi, tớ không muốn các cậu bị phân tâm. Đợi năm sau thi đại học xong tớ sẽ nói cho các cậu. Đến lúc đó đừng có kêu mệt đấy, luyện tập đặc biệt gì mà thần bí thế. Lớp trưởng vẫn không bỏ cuộc, cô ấy mau chóng đuổi theo Phi Phi đang chuẩn bị về lớp. Không bàn đến phương pháp học nữa thì cô ấy liền chuyển sang một hứng thú khác. Vậy Phi Phi, cậu kể bọn tớ nghe bên trong Thanh Hoa thế nào đi. Có phải toàn là học bá ba đầu sáu tay cả không? Không thể phủ nhận độ nổi tiếng của Phi Phi ở Minh Đức ngày càng rộng rãi. Cô nghiễm nhiên trở thành tấm gương chói sáng ai ai cũng ngưỡng mộ. Các đàn em khóa dưới đi ngang qua nhìn thấy cô cũng nhìn cô bằng ánh mắt sùng bái. Là đàn chị Phi Phi lớp 11 kìa, xinh quá. Nghe nói chị ấy đã từ chối phim của đạo diễn Trần ở học kỳ trước tớ còn không tin. Nhưng gặp người thật thì hoàn toàn thuyết phục, không những xinh lại còn giỏi. Người ta mới là con của thần nữ oa nặn ra, chúng ta chỉ là bùn đất mà thôi. Dù nói là ai ai cũng ngưỡng mộ nhưng thật ra vẫn còn một số thành phần nhìn Phi Phi không vừa mắt. Mà tạm thời thì hình như chỉ có mỗi Sở Mỹ là vẫn cố chấp không muốn công nhận cô, top 27 đâu phải thành tích tốt. Chỉ là có tiến bộ nhiều thôi, Gia Tố từ khi vào trường đến giờ luôn đứng top 10 đấy. Sở Mỹ vừa nói vừa ôm lấy cánh tay Châu Gia Tố như đang muốn lấy lòng cô ấy, Tử Quân bên cạnh thì không quá tỏ ra thù địch mà dường như cũng đang khá hiếu kỳ. Khí chất của cô ấy cũng ra gì đấy, tớ cũng muốn luyện tập kiểu gì mà lại thay đổi lớn đến vậy. Mà Châu Gia Tố hôm nay dường như có chút khác thường, cô ấy không ở lại bàn chuyện với hội chị em mà lại đột nhiên nói 3 từ múa cổ điển rồi bỏ đi nhanh chóng một cách khó hiểu. Thấy Châu Gia Tố kỳ lạ như vậy nên Sở Mỹ và Tử Quân cũng không biết nên làm thế nào. Sở Mỹ lo lắng nói, hình như hôm nay tâm trạng Gia Tố không vui, chưa từng thấy cậu ấy để lộ cảm xúc ra ngoài như vậy bao giờ. Tử Quân cũng thắc mắc, hóa ra Châu Gia Tố nói 3 từ múa cổ điển là vì cô ấy biết Phi Phi dạo gần đây cũng đang bắt đầu học về bộ môn này. Nhưng vấn đề là sao Châu Gia Tố lại biết được nhỉ? Hơn nữa năm cuối cả rồi mà Đông Phương Phi Phi vẫn còn học múa làm gì. Tiếc là chẳng có ai giải đáp cho bọn họ, bí ẩn thì vẫn mãi là bí ẩn thôi. Các học sinh cũng không có thời gian để hóng hớt quá lâu, rất nhanh đã đến giờ vào học. Hôm nay ở lớp hỏa tiễn, buổi đầu tiên sau khi quay trở lại trường học là tiết sinh hoạt của thầy Trương. Nhiệm vụ của ngày hôm nay chủ yếu là chuyển lớp và phát sách cho học kỳ mới. Kế hoạch học tập của kỳ này cũng đã nói với các em rồi, chúng ta phải tranh thủ học hết nội dung trong sách giáo khoa trước tháng 10, sau đó chính thức bước vào cuộc đua đại học. Mục đích của việc chuyển khối 12 lên tầng cao nhất của tòa nhà là để tránh xa sự ồn ào, náo nhiệt, hơn nữa mỗi phòng học của học sinh lớp 12 đều được trang bị những thiết bị đa phương tiện tốt nhất. Thậm chí bàn ghế của kỳ này cũng đã thay đổi, có thể mở ra gập vào cho các bạn có một giấc ngủ ngon vào buổi trưa. Không hổ là trường top Minh Đức, đãi ngộ của học sinh cuối cấp cũng rất ra gì và này nọ đấy chứ. Thầy Trương càng nói càng cảm thấy tự hào, nhà trường thực sự đã đặt nhiều hy vọng vào lớp học này đó, cố lên các em. Báo cáo khai giảng đến đây thôi, lớp học ngày mai sẽ chính thức bắt đầu. Sau khi nói xong thì thầy Trương cũng rời đi. Lúc ra tới cửa lớp thầy ấy còn không quên quay lại cười thân thiện hỏi, đã điều chỉnh đồng hồ sinh học chưa? Ngày mai đừng có ngủ vắt lưỡi lên đấy.
Lớp hỏa tiễn của chúng ta sẽ không có bạn nào như vậy đâu phải không? Câu trả lời nhận được quả là không khiến người ta thất vọng. Cả lớp đều đồng thanh đáp rằng đã điều chỉnh hết rồi, nhưng thầy Trương có lẽ đã quên nơi này là đâu mất rồi, điển hình như Ninh Nan. Cô ấy biết cách mà bản thân trải qua kỳ nghỉ hè dám chắc cũng là cách mà đa số những học sinh lớp hỏa tiễn đã làm. Ninh Đan tiến lại bàn Phi Phi rồi nói một cách chắc nịch. Tớ dám cá là đa số mọi người đều chưa từng thay đổi đồng hồ sinh học ấy. Lớp hỏa tiễn ở Minh Đức mà dám ngủ nướng vào kỳ nghỉ hè á, ngày nào tớ cũng kiên trì ôn tập làm để đó. Phi Phi nghe vậy chỉ cười không nói, cô vô thức đưa mắt nhìn lên dòng chữ đếm ngược ngày thi đại học trên bục giảng. Cách ngày thi đại học còn 295 ngày, nghe có vẻ rất lâu nhưng cô biết một khi đã lao đầu vào nghiêm túc học tập thì chẳng mấy chốc cái ngày định mệnh ấy sẽ đến rất nhanh. Cậu xem, có khổ cũng chỉ mệt thêm 1 năm nữa thôi, cố lên. Sau khi tan học, hôm nay Châu Gia Tố có giờ học múa và hiện tại cô ấy đang luyện tập chăm chỉ dưới sự chỉ dẫn của giáo viên, vì là giờ học riêng nên sẽ chỉ có 2 cô trò với nhau. Nhờ vậy mà việc kèm cặp và giám sát học sinh sẽ trở nên dễ dàng hơn, mà bởi vì hôm nay tâm trạng của Châu Gia Tố có hơi bất ổn nên cô ấy bị nhắc khá nhiều về việc điều chỉnh biểu cảm. Bị cảm xúc ảnh hưởng nên Châu Gia Tố đã mất tập trung, thế là trong khi đang điều chỉnh dáng người của mình thì cô ấy đã bất cẩn té ngã. Giáo viên dạy múa thấy thế thì vội vàng chạy đến đưa tay ra đỡ cô ấy dậy. Sao lại không cẩn thận vậy? Không sao chứ, em không sao. Cô Đinh, cô giáo dạy múa tên đầy đủ là Đinh Mẫn Chân, hiện đang là phó hội trưởng hiệp hội múa và đồng thời cũng là một diễn viên múa hạng A. Cô ấy cũng đã nhận ra sự bất thường của Châu Gia Tố, vì thế đã đề nghị tạm ngưng một lát rồi ân cần nói, em lau mồ hôi đi, đừng để mệt quá, giờ em đã lớp 12 rồi, vẫn nên tập trung vào việc học thì hơn. Đúng rồi, không phải hôm nay em với Phi Phi khai trường sao? Sao em lại đến chỗ cô tập múa vậy? Nhắc đến chuyện này là Châu Gia Tố liền ấp úng, nhất thời không biết phải nói thế nào. Đinh Mẫn Chân ngồi xuống bên cạnh Châu Gia Tố, dùng khăn mềm giúp cô ấy lau mồ hôi rồi bất đắc dĩ nói, cái con bé này, cô sắp dạy em 5 năm rồi đó, đừng nói là trò cưng. Cô cũng đã coi em như con gái mình rồi đó, em có chuyện gì mà không thể nói với cô được sao? Nghe Đinh Mẫn Chân nói vậy thì Châu Gia Tố cũng không muốn giấu giếm nữa. Cô ấy ngẩng đầu lên, thành khẩn nói, cô Đinh, cô có thể đừng dạy cho Đông Phương Phi Phi nữa được không? Ôi thật chấn động, hóa ra Đinh Mẫn Chân hiện cũng là giáo viên dạy múa cho Phi Phi, điều này lý giải cho việc vì sao Châu Gia Tố lại biết gần đây Phi Phi đang học múa cổ điển. Cũng như việc Đinh Mẫn Chân biết chuyện cả Phi Phi và cô ấy hôm nay đều vừa khai giảng ở trường xong, trước lời thỉnh cầu nghe có chút quá phận này của Châu Gia Tố. Đinh Mẫn Chân không trực tiếp trả lời cô ấy mà chỉ hỏi, Gia Tố, em ghét Phi Phi à? Châu Gia Tố nghe vậy thì càng buồn bã. Cô ấy nghẹn ngào nói, không phải là ghét ạ, em nói ra chắc chắn cô sẽ nói em nhỏ mọn, vốn dĩ em là nữ sinh ưu tú nhất trường. Em cũng luôn cố gắng vì điều đó, nhưng Đông Phương Phi Phi cậu ấy cao hơn em, xinh hơn em, hát cũng rất hay nữa. Thậm chí việc học cũng ngày một tiến bộ, cứ như cậu ấy đang từ từ cướp từng thứ một từ tay em vậy. Mặc dù em biết mình nghĩ như vậy là sai, nhưng em không thể nào khống chế được bản thân mình, đến cả cô cũng khen cậu ấy có năng khiếu múa hơn em, lẽ nào cố gắng thật sự công cốc sao? Châu Gia Tố càng nói càng suy sụp, cô ấy co người lại, gục mặt ôm gối, lúc này cảm giác tự ti và ghen tị đang bao phủ lấy cô ấy, sự cạnh tranh quá lớn khiến cô ấy không thể ngừng lo lắng. Cô ấy bắt đầu sợ sự ưu tú và vượt trội của mình sẽ dần biến mất và cô ấy không thể không xem Phi Phi là đối thủ đáng gờm của mình được. Và vì thế sự thân thiện của cô ấy đối với Phi Phi dần biết thành lạnh nhạt. Đinh Mẫn Chân nghe Châu Gia Tố nói vậy thì chỉ dịu dàng xoa đầu cô ấy rồi nói, đúng vậy, năng khiếu rất quan trọng, nó có thể quyết định giới hạn của một người, nhưng cho dù cô có nói như vậy, em sẽ ngừng cố gắng sao? Dường như câu nói này đã khiến Châu Gia Tố ngộ ra điều gì đó, cô ấy ngẩng đầu lên, nhìn Đinh Mẫn Chân với đôi mắt ngấn nước. Đinh Mẫn Chân cười nhẹ, đứa nhỏ này, nhìn thì hiền lành dịu dàng, thực chất trong lòng rất ương ngạnh, rất tỉnh táo. Giờ em đang bị tài năng của Phi Phi đè bẹp, nhưng đối với những người khác, chẳng phải họ cũng bị tài năng của em đè bẹp đấy sao? Ông trời luôn có người mà mình yêu ái, vậy nên đời này của chúng ta phải học được cách thỏa mãn với bản thân. Không phải là Châu Gia Tố không hiểu đạo lý này, dù vậy cô ấy không thể ngăn bản thân bồn chồn lo lắng, em biết rồi thưa cô. Chỉ là em thấy cô rất thích bạn ấy, nên trong lòng hơi hoang mang, sợ cô không thích em nữa, trong lòng em, cô luôn giống như người mẹ thứ hai vậy. Đinh Mẫn Chân cười, cô ấy tiến tới vỗ nhẹ vào lưng Châu Gia Tố, khích lệ cô ấy như đang dỗ dành một đứa trẻ. Làm gì có chuyện đó, cô thích Phi Phi là thật, nhưng cô thích em hơn mà. Thấy sắc mặt Châu Gia Tố vẫn chưa khá lên là bao, Đinh Mẫn Chân như nhận ra điều gì đó. Cô ấy hỏi, trạng thái bây giờ của em có phải là do ảnh hưởng từ gia đình không? Nói rồi Đinh Mẫn Chân nhớ lại lần đầu mẹ Phi Phi gửi cô đến đây, dường như cũng đang che giấu điều gì đó vậy. Thế là theo dòng hồi tưởng của Đinh Mẫn Chân, chúng ta quay trở lại 1 tháng trước, cái ngày mà Phi Phi tìm được gia sư dạy múa. Khi đó sau khi đánh giá bài kiểm tra đầu vào của Phi Phi, Đinh Mẫn Chân đã có chút lung lay, thật sự làm khó cho tôi quá, giờ tôi cũng đã lớn tuổi rồi, sức khỏe không được như trước nữa, cộng thêm nhiều việc, vừa phải bay đi khắp nơi làm giám khảo, vừa phải lo chuyện của hiệp hội múa. Nhưng đứa trẻ này quả thực có năng khiếu hiếm gặp đấy, vai thẳng,
eo thon, chân dài. Tỷ lệ cơ thể rất tiêu chuẩn, khả năng cảm nhạc cũng rất tốt. Động tác rất nhẹ nhàng, đẹp mắt. Nghe xong một loạt lời khen không có lấy một điểm chê bai nào của Đinh Mẫn Chân. Mẹ Phi Phi có chút không chắc chắn dò hỏi lại, ý của cô là? Đinh Mẫn Chân cười. Vì quả thực cô ấy không muốn lãng phí một hạt mầm tốt thế này nên không thể từ chối Phi Phi được. Vừa hay học trò Châu Gia Tố của tôi và Phi Phi là bạn cùng lớp. Vậy tôi dạy cả hai đứa luôn vậy. Phi Phi nghe vậy thì vô cùng vui mừng, gập người cảm ơn Đinh Mẫn Chân rối rít. Mà lúc này mẹ của Châu Gia Tố cũng vừa đưa cô ấy đến học múa như thường lệ, thế là cả lò được một phen hội ngộ. Đinh Mẫn Chân thấy vậy thì vô cùng niềm nở định giới thiệu hai nhà với nhau. Ôi, vừa nhắc Tào Tháo đã tới rồi. Gia Tố và Phi Phi không cần phải nói nhiều nhỉ, giới thiệu một chút, đây là mẹ của Đông Phương Phi Phi, chị Lý Mỹ Như. Đương nhiên là sự xuất hiện của mẹ Phi Phi khiến mẹ Châu Gia Tố chẳng mấy vui vẻ, vừa gặp mà bà ta đã muốn đá đều người khác. Cô Đinh không cần giới thiệu đâu, đây đương nhiên là nữ CEO nổi tiếng ở thành phố C rồi. Tôi nghe nói điểm của Phi Phi đứng cuối lớp hỏa tiễn, sếp Lý cũng biết nghĩ quá, năm cuối rồi còn không cho con đi học thêm, mà lại đến làm phiền cô Đinh thế này, mẹ Phi Phi sao có thể để yên được, bà ấy ngay lập tức khoanh tay đáp trả. Vậy có lẽ chị Trần đã nhầm rồi, đúng là Phi Phi nhà tôi vừa vào lớp hỏa tiễn đã xếp cuối, nhưng đến cuối học kỳ nó đã vươn lên bậc 27 và còn được biểu dương là tấm gương tiến bộ. Lần này họp phụ huynh đầu năm, hình như tôi không thấy tên Tố Tố nhà chị trên bảng vinh danh nhỉ. Quả nhiên là sự thật này khiến mẹ Châu Gia Tố có phần yếu thế, bà ta đảo mắt khó chịu nói, thành tích Tố Tố nhà tôi vẫn luôn đứng top 12 và cũng đã theo học múa cô Đinh 5 năm rồi. Cô Đinh đã nói Gia Tố là học trò cuối cùng của cô không nhận thêm ai nữa, thế là cuộc chiến giữa các bà mẹ đã lên đến khúc cao trào. Mẹ Châu Gia Tố vẫn tỏ thái độ với việc Phi Phi đến cạnh tranh với con gái của bà ta, tôi thấy sếp Lý nên quan tâm đến việc kinh doanh của công ty thì hơn. Dù sao thì chị cũng phải chăm sóc sếp Lục mới lấy được đầu tư của Vạn Hoành mà, còn những tài nguyên khác có cướp lấy cũng chẳng tác dụng. Con gái học nhiều vậy mà làm gì, rồi cũng đi lấy chồng thôi, mà mẹ của Phi Phi cũng chẳng để tâm đến những phát ngôn bừa bãi của bà ta. Bà ấy chỉ nhún vai thản nhiên nói, chị Trần suy nghĩ lạc hậu quá, cạnh tranh công bằng không gọi là cướp, xen vào hôn nhân của người khác mới gọi là cướp đó. Lời này lại một lần nữa khiến mẹ Châu Gia Tố cứng họng, kết quả sau đó là gì chúng ta cũng đã biết rồi. Mẹ Châu Gia Tố chỉ có thể cắn răng nhìn Phi Phi và Châu Gia Tố cùng học với Đinh Mẫn Chân thôi. Quay trở về thực tại, nhớ lại cảnh tượng khó coi ngày hôm đó, Châu Gia Tố càng thêm sầu não, cô ấy chán nản thở dài, để cô chê cười rồi, thực ra nhà em và nhà Phi Phi đều mở công ty MCN, chung ngành nên va chạm nhiều. Vì mối đầu tư nhà em đang nhắm đến đã bị mẹ Phi Phi giành được trước, em lại không xả giận được cho mẹ nên gần đây mẹ càng nghiêm khắc với em hơn. Nói xong những lời này, Châu Gia Tố như đã xốc lại tinh thần. Cô ấy chào tạm biệt Đinh Mẫn Chân, cảm ơn cô đã giúp em. Em sẽ điều chỉnh lại trạng thái và cảm xúc của bản thân, cũng không còn sớm nữa. Em còn phải học lớp đàn, em đi thay đồ trước nhé cô. Đinh Mẫn Chân cũng không ngăn cản Châu Gia Tố, chỉ là cô ấy vẫn có chút lo lắng, vì thế cô ấy nói, Gia Tố à, cô phải nhắc nhở em không thể quyết định xuất thân gia đình của mình nhưng em là một đứa trẻ hiền lành tử tế. Sau này việc đối chọi giữa em và Phi Phi sẽ càng nhiều hơn. Hy vọng em vẫn giữ vững được bản chất của mình. Châu Gia Tố không quay đầu lại. Cô ấy im lặng hồi lâu rồi mới nói, em nhớ rồi, thưa cô. Thực ra Châu Gia Tố không những không ghét Phi Phi mà thậm chí còn có chút thích và ngưỡng mộ cô. Cô ấy thích tính tình thẳng thắn và dũng cảm của Phi Phi. Ngưỡng mộ Phi Phi vì có một người mẹ cởi mở và yêu thương cô, nhưng suy đến cùng việc xét tuyển đại học là vấn đề sống còn của cô ấy. Mỗi năm toàn quốc chỉ có mấy chục điểm tuyển sinh ngành nghệ thuật mà thôi, vì thế tỷ lệ chọi có thể nói là cực kỳ cao. Hành động của Phi Phi khiến cô ấy bắt đầu phải dè chừng. Ánh mắt của Châu Gia Tố càng lúc càng trở nên kiên định. Phi Phi lựa chọn đi theo con đường nghệ thuật cũng chính là lúc cô trở thành đối thủ cạnh tranh đáng gờm nhất của Châu Gia Tố. Nghĩ như thế khiến Châu Gia Tố càng quyết không thể nhượng bộ được, bởi vì cô ấy biết tương lai và số phận của mình đều phụ thuộc cuộc đua khốc liệt này. Sau ngày hôm đó, lớp hỏa tiễn lại tiếp tục trở lại guồng quay điên cuồng học tập, mà ác mộng của bọn họ bây giờ chính là đống bài tập hóa hóc búa của thầy Trương. Bọn họ phải làm hết phần đầu tiên của sách bài tập, hợp chất hữu cơ, rồi còn phải hoàn thành bài kiểm tra học phần đầu tiên vừa phát, xong hết tưởng là được thoát nhưng không. Còn phải chuẩn bị phần kiến thức cho bài tiếp theo để thầy Trương kiểm tra vào tiết sau nữa. Deadline chồng chất khiến các học sinh áp lực kêu gào trong vô vọng, cứu mạng. Không thể tiêu hóa nổi nữa rồi, vừa mới khai giảng một tuần mà ngày nào cũng 8 tiết, dồn dập bài tập với bài kiểm tra, ngày nghỉ duy nhất cũng toàn phải giải đề. Đau đớn quá đi mà, hơn nữa sách bài tập cũng phải chục trang, mấu chốt là những môn khác cũng có rất nhiều bài, gộp lại thì ngày mai không đi vệ sinh cũng không làm hết được. Vì bất lực nên có người cầu xin thầy Trương bớt chút bài tập môn hóa nhưng câu trả lời cuối cùng vẫn là say no, không được, những môn khác nhiều bài như vậy. Các em không được nhất bên trọng nhất bên khinh nghe chưa? Ôi cái cảm giác áp bức này khiến tôi thấy xì chết dùng bọn họ rồi đây này. Hu hu hu. Đùa gì chứ thế này thì học sinh giỏi cũng không chịu được đâu. Có lẽ thầy Trương đã nghe những lời than thở của đám học sinh cuối cấp đến quen rồi. Thầy ấy thở dài nói, kỳ thi đại học năm nay, top 3 hầu như đều bị 5 quận chiếm hết rồi.
Minh Đức không chen vào được một suất nào, nhưng may mà tỷ lệ đỗ không giảm nhiều. Sau khi tham dự cuộc họp với Sở Giáo dục tỉnh, hiệu trưởng tức đến rụng hết cả tóc, nói kỳ này nhất định không được lơ là. Lời cuối cùng, thầy ấy ra dấu cổ vũ học sinh một cách đầy chân thành, áp lực tạo kim cương, vẫn còn 289 ngày nữa, cố lên các em. Cường độ học tập dày đặc dày vò cả một ngày nên đến khi tan học mọi người dường như chỉ muốn được nghỉ ngơi. Hu hu, Ninh Đan cũng đã không còn có thể hăng hái như mọi khi nữa. Cô ấy không nhịn được than thở với Phi Phi, khổ quá, ra cổng trường uống trà sữa tìm cảm giác hạnh phúc không? Phi Phi trái lại dường như không biết mệt mỏi là gì, cô vừa đi vừa gặm bánh mì, bộ dạng trông có vẻ rất gấp gáp. Không, tài xế còn đang đợi tớ ở cổng, thấy Phi Phi tan học rồi mà còn trông có vẻ bận rộn như thế khiến Ninh Đan khá ngạc nhiên, sao tan học rồi mà cậu còn gấp thế? Vì tớ có hẹn với giáo viên tập luyện rồi, thời gian của cô là vàng là ngọc, tớ không dám để cô phải đợi tớ, vì đi vội nên Phi Phi lại bất cẩn suýt ngã. May sao có Nhiếp Thần Dạ kịp thời đỡ cô lại, không thôi giờ này cô đã tặng đất mẹ một nụ hôn nồng cháy rồi. Thấy Phi Phi như vậy khiến Ninh Đan càng thêm lo lắng. Ấy, cậu đi đường phải để ý chứ, sao người cậu chỗ xanh chỗ tím hết vậy, không lẽ vừa học vừa tự hành hạ mình, đừng gò bó bản thân quá. Học cũng phải chú ý sức khỏe nữa. Phi Phi nghe vậy thì bật cười, cô cũng không nán lại nữa mà sau khi đứng vững thì lại tiếp tục chạy vội ra cổng trường. Không phải như cậu nghĩ đâu, tớ đi trước đây, về nói chuyện sau. Ninh Đan nhìn theo bóng lưng của Phi Phi. Cô càng như vậy thì lại càng không thể khiến người khác yên lòng được, đến bữa tối cũng không ăn uống tử tế, cậu ấy liều mạng quá, thật sự lo cho sức khỏe của cậu ấy quá. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.